Mời quý vị và các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc cổ truyền khu phố Tiêu Sơn, Từ Sơn, Bắc Ninh 2025. Một số hình ảnh làm chậm trận thi đấu của giải nhất kỳ 2 giải nhất vật nữ khu phố Tiêu Sơn năm nay giữa hai người đẹp Hòa Bonsai của Bắc Giang, Diêm Thị Hòa của Bắc Giang và Mấy Thị Linh của Lào Cai. Diêm Thị Hòa được mệnh danh là Hòa Bonsai, còn Mấy Thị Linh được mệnh danh là Bông Hoa của Thần Chết. Một nữ đô trẻ đến từ vùng cao Sapa, Lào Cai, Mấy Thị Linh. Đây là Diêm Thị Hòa của Bắc Giang. Những bông hoa xinh đẹp nhất của làng vật nữ hội làng hiện nay. Hai nữ đô xinh đẹp chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc của chúng ta. Khi đang tập luyện thi đấu ở môn đấu vật tự do như các nữ đô, chúng ta cũng xe đài khá huyền chuyển và thần thái. Như vậy trận đấu bắt đầu. Năm nay thời tiết khá ủng hộ cho lễ hội đấu vật của làng Tiêu Sơn. Chưa bao giờ lễ hội làng Tiêu Sơn mà thời tiết se lạnh ở nhiệt độ khoảng 18 độ như ngày hôm nay. Thời tiết rất đẹp, rất lý tưởng. Như vậy là Mấy Thị Linh đã theo đà quán tính, đã đẩy Diêm Thị Hòa bay rất xa mặt sới của chúng ta. Các đồ cũng lưu ý cần phải gìn giữ tinh thần võ vật dân tộc cao thượng, không để có những động tác thừa. Trận đấu tiếp tục một pha bóng 1 của Mấy Thị Linh. Mấy Thị Linh là một nữ đô trẻ thi đấu khôn ngoan và rất chắc chắn. Đối đầu với Mấy Thị Linh ở trận đấu này là Diêm Thị Hòa, Hòa Bonsai, một nữ đô thì chúng ta đã quá quen mặt rồi, đã quá hiểu rồi. Một nữ đô trẻ thi đấu táo bạo, cống hiến và luôn có những đòn đánh đẹp say đắm lòng người. Ngoài sới rồi, hai nữ đô chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Trận đấu tiếp tục. Cả Hòa Bonsai và Mấy Thị Linh chúng ta có thể hình khá lý tưởng. Một miếng quấn chưa hoàn thiện của Diêm Thị Hòa. Ngoài sới rồi. Lần thứ hai thì Hòa Bonsai đã phải chạy khỏi sới. Trận đấu gay cấn ngay từ những phút đầu tiên. Khá căng thẳng. Vừa rồi thì chúng ta thể thấy được là người đẹp Mấy Thị Linh đã nổi nóng rồi. Bông Hoa của Thần Chết. Đã có một động tác thừa. Nữ đô cần phải lưu ý kìm nén cái đầu lạnh của mình. Môn võ vật dân tộc của chúng ta là với tinh thần tôn sư trọng đạo và võ vật cao thượng cha ông ta đã để lại từ ngàn năm. Không nên có những động tác thừa như vừa rồi. Hai đội thi đấu bằng đẳng cấp và kỹ thuật để giành thắng lợi. Không thể có được một pha kéo vó tình huống vừa rồi.
Như vậy là Mấy Thị Linh cũng đã phải lao ngoài sới rồi sau một đòn phản công và thực hiện pha bốc 1 của Diêm Thị Hòa. Mấy Thị Linh đang tấn công, đang nắm thế chủ động hơn Hòa Bonsai ở những phút đầu tiên này. Ở những tư thế như thế này thì trọng tài cần phải dừng trận đấu để hai đối đô được tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Vì khi ở những tư thế không có biếng đánh, ngồi ôm giữ rất mất thời gian. Pha bốc 1 của Mấy Thị Linh. Hai đối đô chúng ta đang ở thế rất khó để thực hiện biếng đánh. Hai đô lại tiếp tục nghỉ dưỡng sinh rồi, cứ ôm nhau mà nghỉ thôi, không thể thực hiện được đòn đánh như tư thế này của nữ đô Mấy Thị Linh. Mà Bonsai có thể thực hiện được một đòn đội đầu hay không? Đòn ngóc không thể thực hiện được tư thế như thế này, rất quyết liệt. Mà Bonsai lại phải chạy rồi. Ở thi đấu đầu tiên này thì Mấy Thị Linh đã thi đấu chủ động tấn công. Vậy là hai đối đô tạm nghỉ 1 phút, thời gian nghỉ giữa hai hiệp. Luật thể lệ thi đấu của Hội vật khu phố Tiêu Sơn năm nay cũng giống như luật thi đấu vật dân tộc của Liên đoàn vật Việt Nam. Hai hiệp chính 5 phút, thời gian nghỉ giữa hai hiệp là 1 phút, và hiệp phụ là 4 phút, một hiệp phụ 4 phút, đúng như luật vật dân tộc của Liên đoàn Việt Nam sửa đổi bổ sung mới nhất năm 2021. Như vậy là hiệp thi đấu thứ hai tiếp tục. Hai người đẹp tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Người đẹp Mấy Thị Linh của Sapa, người đẹp xứ lạnh, nên anh em có thể thấy được là vẻ đẹp mà rất lạnh lùng của Mấy Thị Linh, vốn là cô gái ở vùng cao xứ lạnh Sapa. Vậy là hai đô cần phải thi đấu tích cực hơn và thực hiện nhiều những miếng đánh để mang lại những đòn đánh quyết định của trận đấu và phục vụ bà con nhân dân khu phố Tiêu Sơn trong ngày thi đấu đầu tiên này. Mấy Thị Linh đã khống chế chân của Hòa Bonsai, lại là một tư thế rất khó, các đồ rất khó để thực hiện các đòn đánh. Khi thể lệ Hòa Bonsai không thể chạy thoát được tình huống vừa rồi. Mấy Thị Linh làm gì đây? Mấy Thị Linh có ý định thực hiện một miếng quăng. Thể lệ thi đấu của khu phố Tiêu Sơn năm nay là chỉ công nhận 2 đòn đánh, một là lấm lưng trắng bụng, 2 là phải những đòn đánh làm nổi toàn bộ cơ thể của đối phương lên khỏi mặt thảm. Nên là ở những tư thế bò như thế này thì rất khó để đánh được đối phương của mình nổi toàn thân lên khỏi mặt thảm, bởi còn những đòn đánh ở tầm thấp rất khó. Khi mà người thân có thể nổi nhưng tay hoặc chân vẫn có thể lết trên mặt thảm.
Muốn rõ ràng và hiệu quả thì các nữ đồ chúng ta cần phải đánh những đòn đánh ở tầm cao. Một miếng sườn. Vừa rồi là một miếng sườn chưa hoàn thiện của Hòa Bonsai. Lợi dụng lực của đối phương và thực hiện một miếng sườn. Đó là một tình huống rất khôn ngoan, rất già dơ của Hòa Bonsai. Lại là một pha thiết đầu công. Làm gì đây? Chưa thể nổi được mấy Thị Linh. Chưa được. Nổi chân thôi. Hai tay của mấy Thị Linh vẫn trống ở dưới thảm. Một pha thiết đầu công của Hòa Bonsai. Ở mùa giải năm nay thì chúng ta thấy được Hòa Bonsai đã thi đấu với những mảng miếng, những đòn đánh quyết định đa dạng hơn rất nhiều so với ở mùa giải 23, 24. Những đòn đánh đa dạng, đẹp mắt, không kém gì các ông đô nam của chúng ta. Theo thể lệ của sới vật khu phố Tiêu Sơn năm nay thì đòn đánh vừa rồi hoàn toàn không có gì phải giải thích cả, vì toàn bộ cơ thể phải nổi lên khỏi mặt thảm. Không có gì để giải thích ở tình huống này. Trọng tài đang làm các thủ tục cần thiết để trận đấu được tiếp tục. Sới vật Tiêu Sơn lúc này đã đông nghẹt người rồi. Tuy là một buổi thi đấu đầu tiên nhưng sới vật lúc này đã rất đông, có khoảng trên 30 máy quay đang tác nghiệp trên sới vật khu phố Tiêu Sơn. Và ngày mai, ngày thi đấu cuối cùng, có lẽ khán giả cũng như các nhà truyền thông sẽ có mặt đông hơn nữa. Mấy Linh định thực hiện một miếng sườn nhưng không thành công, ngay lập tức thì bị một đòn phản công của Hòa Bonsai. Nhưng pha đánh vừa rồi thì đã ở ngoài sới rồi. Thực ra thì một đòn đánh từ trong ra ngoài, nhưng có lẽ chưa rõ ràng nên các trọng tài không phân biệt thắng thua ở tình huống vừa rồi. Trận đấu diễn ra căng thẳng, quyết liệt và không kém phần hấp dẫn giữa hai bông hoa xinh đẹp của làng vật dân tộc hiện nay, Hòa Bonsai và bông hoa của thần chết. Một bông hoa xinh đẹp đến từ xứ lạnh Sapa. Một pha gẩy chân, hai đồ đều thực hiện những đòn chân. Vừa rồi thì hai đô đã thực hiện khá nhiều đòn chân, những đòn đánh của Taekwondo, những đòn đánh của Benkap Silat. Cả hai đô đang khống chế chân của nhau. Rất khó ở tình huống này để có thể như vậy. Hòa Bonsai bỏ chạy không được. Mấy Linh thực hiện một đòn bó chó. Ý định của mấy Thị Linh ở tình huống này rất khó để thực hiện đòn bó chó ở tình huống này. Hòa Bonsai là một nữ đồ già dơ rất kinh nghiệm. Một pha cõng em qua sông. Mấy Thị Linh cẩn thận ở tình huống này. Ở tình huống ham mải mê tấn công thì mấy Thị Linh của Lào Cai phải trả giá. Một miếng quăng. Mấy Thị Linh chưa thể thực hiện được một pha ngả quăng ở tình huống vừa rồi. Ngay lập tức thì một đòn phản công của Diêm Thị Hòa. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này của 24 giờ Sport. Khi mấy Thị Linh định thực hiện một, chưa thể thực hiện được một miếng quăng, ngả quăng thì tình huống sau đó rất nhanh Hòa Bonsai đã có một pha phản công
và thực hiện một pha tì đè rất hiệu quả và giành thắng lợi tuyệt đối trước Mấy Thị Linh của Lào Cai. Một pha ngả quăng rất đáng tiếc, một chút nữa thôi thì Mấy Thị Linh đã giành thắng lợi. Và tình huống này thì Hòa Bonsai đã phản công và giành thắng lợi tuyệt đối bằng một pha tì đè rất khôn ngoan. Như vậy là kinh nghiệm đẳng cấp thi đấu rất già dơ của Diêm Thị Hòa. Bắc Giang đã mang lại thắng lợi tuyệt đối trước đối thủ của mình, người đẹp bông hoa của Thật Chết Mấy Thị Linh của Lào Cai, Sapa Lào Cai. Và như vậy là Diêm Thị Hòa của Bắc Giang, Hòa Bonsai đã nhị thắng ở giải nhất vật nữ khu phố Tiêu Sơn 2025. Và bây giờ là những phần thưởng, những phần quà của ban tổ chức cũng như người mến mộ, người hâm mộ vật nữ đã trao thưởng cho cả hai nữ đô xinh đẹp của chúng ta. Trọng tài vẫn chưa quyết định thắng thua trận đấu này. Một cái điều mà khán giả rất mong chờ khi xem những đòn đánh quyết định, những đòn đánh mãn nhãn ở trận đấu này xong, cần phải một quyết định cuối cùng từ phía ban tổ chức là công bố kết quả thắng thua. Và bây giờ thì khán giả mới được nghe chính thức ban tổ chức công bố Hòa Bonsai đã nhị thắng ở giải nhất vật nữ khu phố Tiêu Sơn 2025. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay hữu ích, quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem và lan tỏa bộ môn võ vật dân tộc của chúng ta ra với cộng đồng. Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn. Xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video gần nhất.